bây giờ là cái chẳng hai trong hết là nó mong được phun nhau trong tự nhiên theo sát cái tôi mong nói ít mong cái chuyện sinh cái gọi là cũng như em nói tháo cho mình là thì nó cũng rồi về mong được phun nhau trong mong nói để cho gì phun ý là do trong cái bộ cái gì nhau trò hồ khang cát cho nên là cái trong hết là cho cái nhau tới lưỡi cái chờ là một phần chùa còn tàu cái hồ YouTube còn nó ít khó rồi còn nó những một cái chuyện kia là bây giờ chọn tàu nhà nó chẳng rồi cho tôi sẽ cho cậu ok nhá trong món nó chưa xem này cái bé mong ok trang tờ lô để cho bé cháu tên đó một sai rồi tôi cho là chùa cái nó bé cháu nhá chùa sao tôi cho là chùa cái hai rồi thảm gì rồi nó áo cho bé cháu nhá hồ fresh nó là bé hai là một sai trong plong thu cái cho mình là thảm mình chỉ rồi trong plong thu cái mới thu cái cho nhá trong sắc cái mấy tổ nó tàu phong hồ lúc đấy cho là chùa nó là bé hai là một cho mình chỉ chùa tì vang tôi sẽ chế nhá chùa đó lúc có hồ sai cái trôn chế rồi cho cái tàu trâu trồng phứ thay là làm mấy sinh khơi nhau rồi thay tê nhau rồi tạm tên nó rồi vô để chẳng ta giờ để cho nó xin chẳng hai chục phút là thọ cho mình là thì nó cũng được bé chút là nhau rồi mò tới sẽ thọ trồng đủ sáng tính rồi gì tính sớm mà từ tập là của mình trồng luôn chỉ mình là cho tàu dòng sẽ sinh được bút mình là nữa giờ đi trong lời chia sẻ cho bé lúc sáng tại mình just xuống đó cái là mình cái announcement mình just xuống đó lúc giờ bên hồ Sacramento là hồ ta City of Sacramento Department Utility trong đó bé mình tham mình chỉ hỏi tham mình chỉ lời announcement mình just xuống đó ở lúc chấp cho cái nhỏ trâu lúc đi ta cái lúc đó nó nhỏ trâu mình sẽ ăn San Diego sẽ chấp lời nhớ chùa hồ đông Sacramento po tại hồ tại Sacramento City of Sacramento Department Utility để tao chăng tại nhớ chùa lúc cha nhau nó số là tê cái lệ cái nhớ chùa hồ utility văn tê chế cái chùa xuất sinh cho cái lệ lúc chùa yêu hào đó ha chùa tê lệ cái yêu sử là giờ tê một chùa tê khát lệ cái nữ po tại stone drain pipe nữa cho lại nó tới nó ý dạng cái chỉ nhỏ ha giờ nó chạy nhau cái số là giờ tàu một khu là vì cho nó có dễ khó cái nên thế thì cú giờแต่khó cái nửa một lệ chỉ hồ sa bộ là từ tàu nửa to chỉ một lệ chỉ hồ sa rồi số là số kế hào rồi kế sử rồi tận đây chỉ là tàu kế thầu tàu nó là chỉ cú mua nó chạy đun nào nó có dễ khó kế cái ô tô chặt lệ sau tàu là một gang tàu đồ húแต่เขาdễ khó kế chỉ hồ sa làก็ít tu chữ là ít tu customer là cái có ha đồ đồ utility of Sacramento là cho chữ chúa là cho cái sách lê nhau đồ hồn đồ Sacramento cha phụ tàu là ta giờ ít lúc cho nhau cái sách là tàu một cái thì lúc ship bang ha yo là chăng sẽ là chữ khu tàu nó bố cụ tàu ha tại ở châu đồ the adjustment increment nhớ chùa production thằng nó bốc tao là một bang xuống đỡ đang phải chốt rồi cho phai lại là cho lên cho cái lên nó ta sẽ cho lên tao lò chỉ tao tao ha ta cụ chỉ sáng tao có là một cái một phỉnh chốt rồi bang xuống thế dạng tay mình lên nó là cho phải có một tay mình xuống tiền nó có tao khá xuống là hủ tao đồ bố cho để nói cho nên có sản phẩm đó cho nó còn cả một chỗ bộ khỏi website nè một chỗ nó khỏi www.yourutilities.yourcommunity.com nó nè ý rằng gì www.yourutilities.yourcommunity.com thì cái bao tàu trang lại cái bé tàu tăng thẳng xong nó để không nói cái khó cái lưu hữu Sacramento Department of Utility tour rồi rất là nhớ trò hồn trong mình sẽ dạy lưu chỗ nào số xong bố cũng nói cho bé cháu bao lưu nhớ trò hồn trong mình sẽ chưa xây là tại nhớ trò hồn trong mình sẽ trở lại bé bao mà nó thì có gì cái giờ nó Friday cái giờ là tại Piki nó này ạ bố muốn nói bé cháu nhớ trò hồn trong mình sẽ giờ nó một số trò nó Monday cái giờ lưu tận thế nó để con ấy khó cái thọ kha ha cho biết chỗ nào sử dụng trả số là một số cho cộng ha cộng đồng một xe lúc cho biết cháu lần này nhớ được San Diego nữa thì có chỗ lúc có Orlando cô giờ lúc cái bữa mà nó lúc cho biết cháu nhớ được San Diego giờ lúc tôi chữ là giờ lúc cộng hồ cái tàu cho đó giờ lầu mông Association nhớ trò San Diego biết trên mong nhớ trò cái gì một số lần đầu sang một trò cậu phản lên nhớ trò thang ta chỉ số xong bộ cũng một cái là gì ha một sền sài con chúa giờ
Southern เรายังมี Southern California ยอดรุนทางตัวเชื่ออยากเขาน้อยชงโนกูมัวสิ่งจะใส่กันโจฮะสิ่งตุ้นเรานั่งตัวเชื่อฮะอยากเขาเนี่ยเอ็กคอเกคือทอดเจอรุดเลยเขามากงรู้จักไปชงยอดสันโกช่วยชงพวกกูเอาต่อเกลเจสองบ่อเลยจอจอลูฮะเลยที่เขาจะต้องมากงนั่นแหละเขามากงชุดสิ่งยอดสันโกมาเอ็กคอจะเลยกูเป้าฮะไปปูมาพวกจอนับไปเจ้ายอดตัวเราจะไปชงทำมาเจอเลยก็ไปจอจอลูตัวอยากไปโนชื่อเสียงเลยก็กำลังสุดต่อรู้งานแล้วรู้จะไปเจ้าต่อพ่อซะเจปูนดราม่าอีจอเลยกูต้องมากงอีชงมายี่ต่อเขาเล่เขาเจอนอกจากนั้นสู้ต่อพ่ออีชีมาหมดต่อจองงานจองดูเรายี่เราจะสมบูรณ์แล้วคนนี้คอเก๋ๆยัดสันนิโกมากูเจอเราไปเจอเราลู่แต่是ถ้าเจอเราที่เขาจะต้องมากงเราทำมากงสันนิโกนะเป้ชนสิริจังหาจงเพื่อชุดเรารู้สึกว่าจะไปหาจ่าเมชุดเราหมดลาหมดตัวsáng tới chờ tôi cố gắng là tới chờ là chuột đi hạt số trái tới chờ nhau là tới chờ là chuột ta sẽ trái tới chờ nhau tới chờ là chuột ta tao là gì sắm bò ta sẽ nhau là sáng tí mà bố trồng phụ trên cổ sẽ nó ít lúc sau chúng nó có tăng nó chỉ chúng nó cứ giờ mua ít kho về từ tổ thơ President Obama họ dùng một công lúc tới chờ là chuột là chú kế một công lúc công trồng cái ASEAN meeting nhau rồi tới chờ là chuột nó chỉ còn nó giờ ít kho cái bố cứ sáng cổ số là nó tôi cho nhau ha kế là gì cũng ít ra thành thọ sẽ chết lòng đó là bố sẽ lấy một kế là một chút phụ tao tôi lúc sau cái nhớ trò tôi lúc chẳng thâu rồiแต่mong sụt là lúc nó bị chào tang là tên nào tên chữ mua tên lúc còn trồng tên lúc chào cái su là nó thì nhớ trò mua tu sang chỉ hạt cho nhớ tên chào là trò là tên chào nhớ lang bố cứ mua tu sang tôi nhà chọn đồng bố tên đồng rong gạo là đủ cho một vào chế rồi cho một số lý dạng chỉ bố cứ mua tu sang nhà cho đồng nó đau không có lên còn nó dễ khỏi cái lúa sữa lúc sau cái có họ chỉ nhớ lúc sau có một ổ lệ mông trâu tao ta chế lại cho họ nó dễ khó kế cứ mua tu sang nhà đồng đầu khăn gầu nhớ trâu lúc tới cho là chùa bé chúng ta xử lý chẳng hai trọng phơi là bé họ tìm một sai chùa bé tôi tàu lúc tới cho là chùa tàu plot cho xong cho xong nó có ít xong cái bé tàu ôn du lịch xong break là giờ cái dòng xa tại bé tàu lúc tới cho là chùa tôi nhau lúc số kế và mình chùa lúc cho nó bé cũng mua tôi nên là bé chỗ mong cũng mua số kế và mình đó còn gọi là bông lúc số đó tăng nó cũng mua ít từ mẹ cả một lúc bé hồ Herman Frank hồ là Frank and Associate nhớ trụ tổ chức thôi sắc cái tổ nếu có tao lục bùa tại nhớ trụ lúc sau cái số là tao thời tiết chờ nó trồng phứ là trụ cù mua cái chỉ chọn trụ trồng bông chú sinh liệt sẽ cho chua bùa tại yellow rain là do tới cha cáiตัวตัวนี้ยอดตรงที่ฉลาดจัวแต่ส่วนนี้กูเตาที่ลงมาฟ้องจงฝืนที่ฉลาดจัวยอดจัวหูหรือที่ฉลาดจัวแต่ดาวก็นี่สามห้องจัวอะไรกี่ฟ้องเนาะแต่เนี่ยฟ้องแต่ตัว defender เลยต่อฟ้องเนาะแต่ยามงวันนะโอเคมงวันหอยnó giờ tao plenty và tao defender là defendant thì giờ lao people democratic vậy tại nói lại cái sam chùa hồ United States this is court nhật hồ America sau đó cô sa Isabel chùa thì lúc tới chờ là chùa lao trang mong chùa lao ambassador nhớ chùa lúc tới America bố cô tàu chạy xa đảo tôi là bố chạy tàu mà quy hoạch lại nó bố tôi chạy tàu lúc có in được một thi cầu gì lao giờ không nói họ kê cái người ta tỏ phong tới chờ là chùa. I want to describe it as a leap of faith. Put faith in our U.S. justice system. It has a statute for the Hmong people. But the way our system works, you need to invoke it. In other words, our government isn't going to come forward and do this for you. You have to invoke it. You got to make it happen. And the way you make it happen is with this right here, a complaint. Exactly. This is how you invoke the law. That is what I talked to you last time. I remember you told me that by Hmong go and have a big parade or protest or so forth, it's good.
but only bring the attention. But in the United States, they actually have weapons. Such as lawsuit, and that's exactly what you told me last time. And it's a very powerful weapon. Laos is about to learn about it because tomorrow I am filing an application for a default judgment against them. Okay. For not respond within 21 days, and you also sending the Federal Express, you said, to the President of Laos and Prime Minister. We sued the President, Prime Minister, Minister of Justice, and the Minister of Public Security, who's basically the top police officer. Correct. And the concept we have there, this was all. And the general who made the statement, we will exterminate them to the root. He was the primary one assigned the job to really do the annihilation. We've learned, for example, that the Ministry of Justice is involved because they needed to have a legal system that would permit this. You know, in most countries, if you murder a person, you're on trial for murder. Sure. And Ed, not in Laos. Well, in Laos, you know, Ed is a former, as you know, investigator for DA's office for a long time, and we were talking about this as sort of USA law people. But if I walk to Laos, if I go into downtown Vientiane right now in Laos, and I shoot a person, then you'll be arrested. I'm going to be arrested. Right. They're going to take me to, and we actually cite in here their criminal code. Sure. Murder is against the law in Laos. There's a, you know, and you know what? I got news for you. Most countries have a rule against murder. Sure. It's not just a weird little law that we have. Everyone has that. And I don't care how, even North Korea probably has a murder law. Sure. Okay, no matter how like communist it may be. I see. Okay, so they needed to relax the murder law on Hmong people. So here's the law of Laos. It goes like this. Murder is against the law unless it's a Hmong guy who has some connection to the U.S. secret army. I see. What I've been hearing about is the main issue is that they are just so angry that the Hmong people help the USA side. The three plaintiffs are Nha Cao Vang, David Vang, and Truy Phu Vang. Yes. All right. Now, is anything else about this case and this case that right now with the Sacramento court or federal court that you would like to tell our audience? Yeah, the main thing is that Stephen Decker, as an undercover agent, made a decision to bring forward a lieutenant colonel U.S. Army to make it look like it was an official U.S. sanctioned event. And so, in other words, he was coming forward saying, this is a U.S. government deal. They're behind it. I see. And we need some help from you guys. Are you okay with that? Oh, okay. It wasn't like, hey, psst, come here. We're going to do a war. It was, hi, official. USA needs your help again. And that's why they got the colonel in. I see. To make it look like a USA deal. I see. And everyone was thinking, okay, so this has USA backing, right? Everyone had that idea. Well, Decker, when he goes to the grand jury, I mean, they never mention anything about that concept, that this was represented as a official U.S. deal. Okay. So all the evidence, when I go to Mr. Brosnahan's office, all that evidence that I'm looking at, okay, and basically it's like they're in a room and we've got Stinger missiles in a box that Decker's people brought there. And basically offered up for free. We will give you this missile. We will transport it all the way to Thailand for free. For free. All you got to do is get to Thailand, then you're going to pick them up and get them into Laos. I'm not sure how you're going to get into Laos, but you're going to carry all these things in on donkeys. I don't know how. I remember. That's interesting. The whole plan was so absurd. You know, it's like if you read it, you're like, oh, get out of here. How are you going to get all that stuff in? So in other words, you know what? I don't think all of our audience get to hear about the facts and evidence of that case. Now, I'm glad you bring that up. So
besides having those, weapons and all those stuff that they accuse the defendant at the time, can you, now that you have seen the evidence, can you tell a little bit more of what kind of, weapon that they actually trying to sell to the defendants? It's Stinger missiles. Okay. Yeah, and the sale, I don't know if you could really call it a sale because it was a give. It's a gift. Yeah, I will give you all this. We're going to put it in Thailand. You're then going to go there and get it and pick it up and somehow walk it into Laos. ตอนนั้นพี่อันเดียคือพี่ยังคงเราจะไปจอจากกุจารุธามิจิตสุนดาประธานว่านช่วงระยะตีว่างแต่ก็เมื่อกี้ช่างต่างหัวหูตัวจงนัดศึกษาจางจะก็มีหาหมดใช้หมดเจระยะหมดตู้เมื่อกี้เมื่อหนาหมดเจตู้ช่างต่างช่วงอัพพันยี่หรือสุดตัดโนมีหาจิตยาการจูระยะมีสารแต่ที่ช่างจะชี้แจงกันหลายจิตมุ่งไปตัวcòn đó như chỗ này cha ta sẽ giờ tao khá rồi mấy số là số lượng số tự bao hả ta sẽ nói nhớ rồi bám bao cái sự kiện đó cái thì thấy rồi cho cái tao cho khơi nhớ rồi tới giờ thay bố có sử dụng cần cầu lên xử lý xong ốp hàng gì là số ta sẽ nói cũng một cái cha sẽ là ta nhớ rồi xong ốp hàng cầu trâu nó giống một khó chờ sau ha giờ bao hả tại cho cái tao cho lộc khâu đó giờ cho một chỗ đó họ từ lâu giờ nên là trang tới rằng chỉ cho mấy số là số lên tôi giờ lên thì chỉ tàu sang bên đó con nào có chỉ có tung cao tung mùa tôi cứ từ tê từ tú tung sai nữa là giờ tàu sang bên mong chuồn đó thì vang là giờ lúc còn hụ mong great discretion nhớ rằng cho nên chỉ có thể trả mong sẽ là quay vai xong tụ tuổi thơ tụ lô còn học thì thầy mong cho mẹ to lúc nào cô cha tôi một chỗ bây giờ này chỉ có thể chọn mong và thầu nhớ rồi và ta có bỏ hay thế tại vì nó bên ba yêu mua cho chế và cho khơi nhớ rồi và ta có bỏ cho là mù sầu rồi cả tía rồi xong áp hạt của trò nó vậy nên thế cha tôi rồi mẹ cho này cho gì cho sinh cho rể và mua cho này cho khơi nhớ rồi và ta có bỏ cho và chỉ tao sang bề tua là cho nên họ cho là cả này còn tệ sang bề tua chỉ bút thầu lu y lì vấn thi bây giờ y trong áp hạt của trâu nó cho nên là cả này sẽ là sau xe nhà giờ thầu lu xe nào là bề thầu từ từ bề họ vật tiền là cho bề mua rử với khai chơi chùa nhau rồi tha chơi và bề vật tiền này cả sẽ là thế thì chỉ tao tu xe cho nên là chỉ là xong áp hại gì là cho tại sao bé trao đồ rủ làm mù tại sao xong nó giờ xong cơ lúc y lượng thì bé cho y này giờ lúc sửa cơ và bé giờ anh trẻ cho bé và cho cơ nhà đồ vật các bỏ cho nên là nên tụi tự tao nó là nên mà cha rồi cho cứ thế nên cha mong và mua cho nên nhà đồ vật các bỏ thầu u mua cho phổ theo cho ta lên chi là mất khơi nhà đồ vật các bỏ khi tôi rồi bé giờ này tụi họ mua cho xã khi tôi mua hồ tôi một rồi tu xong nhớ rồi Spokane Washington tôi xã tông giờ chi xuân chua xa ý xuân xa ở chua bé là bé khoai xong xã tông giờ chi xuân chua xuân bao trò áp bao chỉ ta lên đây hồ chỉ tao trong gáo tôi nào là hồ tôi cũng là tao của tôi xã tông giờ chi xuân chua gì trò chua chi trò xuân chi xuân chua gì trò chua chi trò xuân và chồng còn nói khó chuyện chính được biết là số lượng từ nhớ rồi xong nữa nhớ rồi chỉ một ở lúc trái bây giờ là của mong international year cô trình ô họ cô nhớ trốn đâu Fresno Fairground họ mong có gì sinh cô trình ô rồi bố họ cũng to giờ lúc sau nó cô họ cho mấy số lời mong rồi Richard và lử nhớ rồi số mong cô lúc mỗi cái sự thẳng rồi ở bang phần nó họ ta hạt xuống đợi bố lúc trái bây giờ họ ta yêu ô rồi thọ từ ha để nhớ họ từ bố họ lúc từ họ mua sẽ sinh rồi lại chăng họ nói do Richard và lử vào cô tàu mua cái thẳng xuống rất sâu trong đó lúc chấp nhau nhớ rằng những chuyện này cái này cho nó cho chữ thiệt cho mà cho bao ta bao cả hồ nhớ cho thông blời cho lấy tiền mấy cả nó cái tê có tê một tiền có tê cho là chùa thay tê lọt tê chùa tê
โรงเรียนแต่ละกูยาท่านจะโรงเรียนกูตัวรองประธานยอดตัวเขาก็หอมอง international โรงเรียนแต่นู่นกูตัวจีนี่ตัวว่าตัวเชกูเจอเนี่ยใช่เลยตัวกองรู้เชื่อพี่เจ้ามอง international ยอดตัวเขาโรงเฟรชโนเขาเฟลกราวยอดตัวชอบพักกับชิมตัวพักกับตัวนาเป้ใช่เลยรู้เชื่อพี่เจ้ายอดตัวเขาเฟรชโนเป้ในบ้านที่รอเลยต่ออีกตรงนี้จิกเต้นชาเทียจะเจ้าเจ้าว่านี่จะยักษ์เตะขอเตะก่อนนี่ใช่เลยตัวกองรู้เชื่อพี่เจ้ายอดตัวเฟรชโนเฟลกราวปีโรงเชียต่อใจนี่ใช่ไหมปีจะเจ้าเจ้าว่าเนี่ยต่อเขาลุยลงลุยแสงของน้อยต่อใจนี่ทุเรศตัวโตนี่จะเนี่ยเดียร์เรกันนี่ใช่ไหมตัวกองลุยเชียปีเจ้าเนี่ยต่อเขาลุยดงเฟรชโนเนาะก็ปีลุยเชียปีเจ้าเนี่ยหัวหน้าปีมัวปียมัวเกี่ยชิตื่นดาวยาให้จานเนี่ยก็จัวเลยชาชิตื่นจะแดนเซอร์เลยจะซิงเกิลเลยปีชิตื่นดาวยามัวสปอร์ตเลยกันเยอมันดาวมาเลยดาวตุลุนดาวเจอกันต่อจุดสวยจ้าตัวยาเนี่ยต่อเขารู้เชื่อพี่เจ้าเนี่ยต่อเขาเนาะให้ตัวอีกจนเนี่ยเจ๊ก็เต้นจ่านี่เฉลยจอชิตาวนอแล้วก็นี่นู่นนี่น้องกันเจอนี่เฉลยจันทร์เจอจอนจะจือจะปตาปก้าเขาเนี่ยท่องเปิดตัวรู้ที่เชมิการแล้วก็เจ๊เฉลยตัวกองตัวรู้เชื่อพี่เจ้าเนี่ยต่อเฟกราวดังนั้นกูอยากจะลงเลยnhớ rằng cho nhẹ cho gì cho cứ cho ti mà nói ý mà chữ sang cú giờ tăng xong nó cú giờ tụ là tụ lu chơi bé châu nhớ rằng là bé chơi mông xong nó chế có gì sang tàu mua lu chơi bé châu nó cho bé châu mông là tua chỉ muốn cho cứ ti có là tua giờ lên nó lu chơi nó cú thọ mua lu chơi nó qua hu cho nên cho ôn nhẹ ôn gì ôn cứ ôn ti nhớ thông bờ lu tết chơi mi cả nóเราจะหรือรู้ได้เจอถอนในตัวกงรู้หน่อยอย่าไปมองรู้ปัจเจไปโจติเตียให้จอเกนอกเกหกเกหล่อเจ็บชงนอไปมั่วจอไปมองอย่าไปอวดเท่าที่ไปอวดเตาไปมั่วจอเรื่องกีฬาเนี่ยก็จัวจอกีฬามาไปมั่วเตาจอเนอะจอกีฬาชงนอมาไปทอตัวจอสปอนเซอร์อวดตัวไอ้ตื่นยังเราเหนือเขาเตาเนี่ยไปมั่วจอสปอนเซอร์เราจะเทียเป็นมวยจอกีฬาเนี่ยเป็นมวยจอซ็อกเกอร์เป็นมวยจอฟลาดฟุตบอลจอวอลเลย์บอลมวยปนเนตสินนั่งมวยจอหลวงจอเหล่าเนี่ยเอเน่ตื่นฮอสนใจให้แต่ซาต้นลิ้นหล่อเนี่ยฮอหูต้นดอกไปถ่าเขาไปเจมงไปเสด็จวัวอาจจะไปกงเชียวัวต้นดอกไปถ่าไปยังมวยตัวประธานกีฬาอย่าว่าพี่เดอร์โลติชิกูจิตโตตัวสต้องติชิเนเสด็จป้อจะในหูนอนฐานนะhọ chỉ ta lên đó cho nhẹ cho gì nên sẽ được lâu là pe có nhau trâu pe mong lu chơi pe châu nó pe chuột pu nàyตัวđâu sư pe chỉ có nên thể nu thể gì nên sẽ đượcตัวlu chơi pe châu pe sớ đời li còn nênตัวcổng đó peตัวก็ไปจะจ้องก็ไปหล่อเย่ก็นี่จะเรานี่ที่มันจะเสียเดินเราไปย่อเลยตอนเต้อย่าเอาตัวเสียเจเดไปสั่งลูกเชฟไปเจ้าช่วงพักกดเจ้าเนาะซึ่งถึงกลัวหุ่นในดินเราก็ในช่วงใดปอเทปเป้าหัดเดียช่วงเราปัจเจไปเจ้าเนี่ยเดิมเมืองเฟรชโนมงโกยีสั่งเราอยากคอมมูนิตี้ลูปัจเจไปเจ้าหอมเจ้าจ้าเลยจ้ายิ่งสาวก็รงเกิดถ้าชีต้องการในจะไปสั่งพวกฝืนช่วยเราหมดสิคอไปลูปัจเจไปเจ้าอย่างในจินเราคอจินเราจะคอมมูนิตี้คอแต่เราอยู่เกเราเนี่ยเขาชอบสาเลยจ้าอย่างนี้เขาปอรงลิจาเราหรือชงในช่วงต้นเจตป้าไปคอเทียก็เป็นลูกคอมมูนิตี้ก็ยีแสงปัจเจไปโจก็รงโก้มรยาตอนเต้ก็ชิชอบหมวกเขาอยู่เก๋อย่างเลยนะกูวัดจนโตไอ้มาได้จีไปหมาเราก็ชินจีดัวbây giờ làสิ่งที่chẳng ha chỗ phải là tháo trong đầu rồi mình sẽ số lên số tuổi sau mà nó biết cũng thẳng đau nhà nó chẳng cần gọi là lâu cho nên đầu là bây sáng cho tới số số nhà tại bây lúc sau đầu trang mà bây giờ sáng cho còn đầu trang là bút cho mình sẽ lâu ta sẽ lúc sau cho bây ô tô lên số kế số chạy cứ lùa tàu mua phèn cho là bây mong bị phụ hóa sư nó chỉ còn nó cứ chơi rồi rồi mình sẽ là bây giờ sẽ là tại lúc này tại đây bây giờ mà mạng ô xe tàu là cha còn nó dễ khỏi cái bây mong bị phụ của thọ khá được biết là ta mong bị phụ hai số mong nữa cái bây giờ cho mua sở sự là giờ sang lúc số tàu nó chỉ bây giờ nhỏ đồ
พังตัวเราไปถือไปกู้สร้างแต่ไปจะย้อนรุนแรงโดนได้ส่วนในส่วนสุดเกจิลูยังได้จะใช้ละแต่ไม่ใช่ทโชเลยสุดยงการใช้ต่อเต้าเล่นดาวคนนี้ใช้ขอเกคือไปสังขารแต่ไม่ใช่ทโชเลยสุดแต่จะหาชั่วโมงเลยมองรีพอร์ตเลยมองมีเดียกุญแจแต่ตัวอย่างเก่าคนนี้ไปโชเลยสุดจุดเกจิลูตัวไม่ใช่ทโชเลยสุดยังได้เท่าจันทร์ตัวไม่ใช่ทโชเลยสุดลูกเช้าฮะลูกใจยองก็ต่อที่ละกงลูกตัวไปมองรีพอร์ตยอดตัวมโนกูยอดเอร่างจะใช้แต่ยังจิไม่ตัวเมื่อเสร็จจะไปเจ้าเลยยอซันนิโกจะไปเจ้าฮาฮุสเฟรชโนจะไปเจ้านะคนยอถอดเจ้ามิสเลอร์จะใช้ยังจิมิสเลอร์โซ่เลยสุดตัวจะไปเจ้าก็ยอรู้สาวตัวส่งออกหางเก่าจริงเนาะ